Tên tôi là Dương Dương, năm nay 27 tuổi. Tôi sẽ ở nhà mỗi ngày, lén xem cô gái phải lòng. Nhưng lại thấy một tên biến thái vào nhà cô ta. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Để ngăn chặn tên biến thái này, tôi quyết định gõ cửa nhà cô ấy. Nhưng không ngờ, sau khi tốt nghiệp đại học, tôi dự định đến thành phố của cô ấy, thuê khu phố của cô ấy, để tôi có thể nhìn cô ấy. Giao lộ đi qua đúng giờ mỗi ngày, nhìn nụ cười của cô, nỗi buồn của cô ấy, mọi thứ của cô ấy. Cô là Tư Tư, là đối tượng tôi luôn thầm mến. Để có thể nhìn thấy cô, tôi đã từ bỏ công việc ở quê nhà, loại bỏ đối tượng do gia đình giới thiệu. Trong thành phố xa lạ này, tôi không biết ai cả. Tất cả những gì tôi làm là vì cô ấy. Cô ấy là bạn học đại học của tôi, và cô không biết bên cạnh có một người như vậy sống vì mình. Bởi vì tôi và cô ấy chưa bao giờ nói một lời nào. Đừng hiểu lầm tôi không phải là một kẻ theo dõi hoặc bệnh nhân dị dạng tâm lý. Tôi chưa bao giờ tưởng tượng có bất kỳ giao điểm nào với cô, bởi vì chúng ta là người của hai thế giới. Trên thế giới này, có một con mương luôn đặt ở giữa tình yêu. Ngoài khoảng cách giàu nghèo, địa vị xã hội, ngoài ra còn có giá trị màu sắc. Tính cách, trí tuệ, cảm xúc, bất kể điểm nào tôi cũng không thể so sánh với cô ấy. Cho nên tôi vẫn có tự biết mình. Chỉ cần có thể nhìn cô từ xa là được rồi. Tôi vốn muốn ở một mình bên cạnh Sisi mà tôi thầm mến dành cả đời. Nhưng mấy ngày gần đây, tôi phát hiện ra một điều khiến tôi bồn chồn. Có những người đàn ông hoang dã khác cũng đang theo dõi cô. Nhưng người đàn ông đó và tôi hoàn toàn khác nhau. Hắn không chỉ là nhìn trộm, mà là hành động. Ngạc nhiên trước hành động thực sự của mắt tôi. Lúc 2 giờ đêm, thời gian, tôi đã thấy tên biến thái đó như một con tắc kè. Bắt đầu từ ống thoát nước ở tầng 1. Một chút lên gần hơn, cho đến khi hắn leo lên sàn nhà. Sau đó hắn từ trên người lấy thứ gì đó có thể thu vào như cần câu ra. Mục tiêu của hắn là đồ lót treo trên ban công, làm cho người đàn ông lặng lẽ treo đồ lót của mình trở lại, đặt ở mũi hiển thị nửa ngày, chỉ miễn cưỡng bỏ vào túi. Như bị say. Tôi có thể nhìn thấy vẻ mặt của hắn như vậy rõ, bởi vì tôi có một kính thiên văn. Đừng hỏi lý do tôi mua bộ đồ này. Chủ yếu là hành động của người đàn ông này thật kỳ lạ. Mạo hiểm cuộc sống của mình để ăn cắp đồ lót của mình. Đây là chuyện người bình thường có thể làm sao? Tôi muốn nói với Tư Tư, nhưng tôi thực sự không ở trước mặt cô ấy dũng cảm mở miệng. Tôi muốn gọi cảnh sát, nhưng cuối cùng cũng sợ phơi bày mọi thứ về tôi. Suy nghĩ nhiều ngày, không nghĩ ra cách đối phó với hắn. Cho đến một đêm khuya, người đàn ông biến thái này lại có hành động làm tôi giật mình cầm. Hắn trực tiếp từ ống nước nhảy xuống ban công của Tư Tư, muốn vào nhà của Tư Tư. Tôi thực sự không biết hắn làm như thế nào. Trái tim tôi đập thình thịch khi nhìn từ xa. Hôm đó tôi đi quanh phòng ngủ, cuối cùng lo lắng cho sự an toàn của Tư Tư chiếm tất cả suy nghĩ của tôi. Dù sao, tôi sẽ đến đó và ngăn chặn tên biến thái này. Tôi tự nhiên không thể giống như tên biến thái đó, leo lên bằng tay không, bởi vì thật sự sợ sẽ bị rơi chết. Thang máy cũng bị cấm. Vì vậy, tôi chỉ có thể chạy xuống cầu thang đến tầng 10. Giơ tay lên trước cửa nhà Tư Tư. Bên trong yên tĩnh, một chút âm thanh cũng không có. Không được xông vào hay gõ cửa. Điều đó sẽ làm kinh ngạc bọn biến thái. Tôi sợ hắn làm ra chuyện cá chết lưới rách. Điều duy nhất có thể làm chỉ là lặng lẽ lắng nghe động tĩnh bên trong. Một khi bên trong phát ra tiếng kêu cứu hoặc đánh nhau, tôi đang thực hiện các biện pháp. Điều đáng ngạc nhiên là bên trong không có âm thanh gì cả. Cho đến khi trời sắp sáng, không có phát ra bất kỳ động tĩnh nào. Đang nghi ngờ bản thân âm thanh nhận nhầm số nhà, cửa đột nhiên mở ra. Tư Tư từ bên trong đi ra. Cô ấy rõ ràng ngơ ra, sau đó nhìn thấy tôi không biết phải làm gì. Trong mắt nghi ngờ càng nhiều. Trong một lúc, đầu tôi bị ngắn mạch. Không biết hút gió gì. Một câu nói ông chủ thu gom phế liệu. Tư Tư lạnh lùng nhìn tôi nửa ngày, nhổ ra một câu, tôi thấy cô mới giống như phế liệu. Câu nói này khiến tôi đả kích ngay cả sự dũng cảm. Khí đều không còn nữa, vội vã chạy vào cầu thang. Chúa ơi, lần đầu tiên tôi nói chuyện với Tư Tư. Tôi đang nói về cái gì vậy? Thu gom phế liệu đi. Vậy tôi là người thu gom phế liệu. Tôi là người thu gom phế liệu. Tôi đúng là một thằng ngốc. Nhưng hãy nhìn vào lụa, giống như không có gì bất ngờ xảy ra. Điều này làm tôi yên tâm một chút. Sau khi về đến nhà, tôi nghĩ đến một chuyện còn đáng sợ hơn. Tên biến thái đó vẫn ở trong phòng của Tư Tư. Bởi vì thiết bị của tôi còn có chức năng ghi hình. Kiểm tra cẩn thận nửa ngày, không tìm thấy ảnh hưởng của việc biến thái rút khỏi ống thoát nước. Nói vậy đi,
Trong khi tôi đợi ở cổng Tư Tư, kẻ biến thái luôn ở bên trong, cho đến sáng hắn vẫn không bò trở lại. Điều này khiến trái tim tôi bỗng nhiên lại được nhắc đến. Vậy tại sao bên trong không có động tĩnh gì cả? Tôi đã xem rất nhiều phim về những kẻ biến thái. Họ sẽ ở trong lúc nữ anh hùng ngủ say, lèn ra khỏi gầm giường, lấy thuốc gây hôn mê lên khăn tay. Sau khi đánh ngất nữ chính, xâm phạm hoặc thậm chí hủy hoại cơ thể của nữ anh hùng. Có lẽ tên biến thái này chính là người này. Tôi sẽ không bao giờ cho phép hắn tồn tại. Lúc đi làm ban ngày, tôi đã suy nghĩ rất lâu. Tôi đoán lúc này, kẻ biến thái nên từ phòng của Tư Tư. Sau khi mở cửa, công khai chạy ra ngoài rồi. Hắn có thể vẫn đang tự bào chữa cho hành động của mình, cảm thấy hài lòng hoặc kích thích, nhưng không biết đã bị tôi theo dõi từ lâu rồi. Tôi biết loại người này tuyệt đối sẽ không dễ dàng từ bỏ hắn. Chắc chắn sẽ có lần thứ 2 và thứ 3. Cuối cùng, tôi quyết định làm việc với tên biến thái đó, ít nhất hãy để hắn rút lui. Thức đến khi tan làm, tôi nóng lòng muốn về nhà. Mở thiết bị, tìm kiếm bóng dáng của kẻ biến thái bước ra khỏi cửa đơn vị. Không ngờ càng xem càng khiến tim tôi đổ mồ hôi. Thiết bị của tôi rất HD, có thể ghi lại rõ ràng cửa đơn vị ở tầng dưới của CC. Bóng dáng bước ra, ngay cả biểu cảm cũng ghi lại rõ ràng. Nhưng từ đầu đến cuối, không tìm thấy bóng dáng biến thái. Nói cách khác, biến thái từ tối qua đến bây giờ chưa bao giờ ra khỏi nhà Tư Tư. Điều này thật không thể tin được. Tôi đã thức thêm một đêm nữa. Sáng hôm sau, khi Tư Tư bước ra khỏi căn hộ, trên mặt vẫn không nhìn thấy bất kỳ đoạn nào. Nó làm cho tóc tôi dựng đứng. Làm sao có thể? Biến thái có giống như ký sinh trùng không? Ở nhà Tư Tư à? Tôi không thể ngồi yên được nữa, cuối cùng quyết định vào xem. Hôm nay, tôi đã không đi làm vì lo lắng cho sự an toàn của Tư Tư. Đến dưới nhà Tư Tư nhìn lên nửa ngày. Tư Tư của tôi sống ở tầng 10. Kẻ biến thái này có thể leo lên bằng tay không? Thể lực và dũng khí của hắn tuyệt đối ở trên ta. Gặp tôi trực tiếp chắc chắn là tên trộm buồn. Tôi không biết liệu tôi có thể thoát ra được không. Nhưng là một người hâm mộ trung thành của Tư Tư, dù sao tôi cũng phải thử. Đó là điều duy nhất tôi có thể làm cho cô ấy. Vậy cách duy nhất để vào là cửa chính. Tôi mời sư phụ mở khóa, giả vờ để quên chìa khóa ở nhà và nói với sư phụ nhất định đừng làm hỏng khóa cửa. Anh đang dạy tôi làm việc à? Sau khi tiễn sư phụ mở khóa, tôi quay lại. Đây là lần đầu tiên tôi đến nhà Tư Tư. Môi trường nhà cô ấy rất ấm áp, là mô hình 2 phòng 1 phòng. Tôi không kịp nghĩ, lúc này tên biến thái kia vẫn còn ở trong phòng. Tiếng động mở cửa chắc chắn đã làm hắn giật mình. Lẽ ra hắn nên theo dõi tôi từ đâu đó trong bóng tối, giống như nhìn trộm Tư Tư của tôi. Tôi đã có can đảm, lấy nước phòng thân chuẩn bị trước ra khỏi người. Dao trái cây. Giống như kế hoạch đã nghĩ ra, tôi hắng giọng, giả vờ giọng nói bình tĩnh, tự chăm sóc nói lên. Chủ nhân của căn phòng này tên là Tư Tư, cô ấy là bạn tốt của tôi. Tôi không biết mục đích anh ẩn nấp ở đây là gì, nhưng những gì tôi biết là anh chọc nhầm người rồi. Đi ra đi. Chúng ta gặp nhau. Bốn phía yên tĩnh. Không có gì. Tôi cũng biết anh đã trốn ở nhà Tư Tư nhiều ngày rồi. Anh muốn tôi gọi cảnh sát, vẫn đi ra ngoài như một người đàn ông. Chúng ta nói chuyện. Tôi không có ác ý với anh. Tôi chỉ hy vọng anh bước ra khỏi cánh cửa này ngay bây giờ, rồi biến mất khỏi tầm nhìn của tôi mãi mãi. Xung quanh vẫn không có động tĩnh gì. Bây giờ tôi sẽ cho bạn 10 con số. Nếu bạn không đi ra, tôi lập tức báo cảnh sát xử lý. 10 thanh. Lúc này cuối cùng cũng có tiếng động vang lên. Âm thanh phát ra từ phòng ngủ chính. Âm thanh rất nhỏ, đúng là giọng nói của một người đàn ông. Sau đó, bất kể tôi nói gì, bên trong không còn động tĩnh gì nữa. Cuối cùng tôi lấy hết can đảm, đá tung cửa phòng ngủ. Lúc đó tôi gần như hét lên. Cảnh tượng lóe ra trước mắt. Đó là hình ảnh kinh khủng nhất mà tôi từng thấy. Cho dù ban ngày nhìn thấy, sẽ không làm tôi sợ hãi như vậy. Tên biến thái đó bị đóng đinh sống vào tường. Tay trên và chân đều bị đinh sắt xuyên qua. Giờ phút này hắn dùng ánh mắt tuyệt vọng nhìn tôi. Tôi lập tức huyết khí dâng lên, suýt nữa thì ngất đi. Kẻ biến thái cố gắng nhìn lên tôi, thốt thít những lời mơ hồ trong miệng. Cái quái gì thế này? Tôi đã tưởng tượng ra 10.000 khả năng, nhưng tình huống trước mắt thật bất ngờ. Tôi chịu đựng cảm giác nôn mửa vì sợ hãi. Còn để tôi cập nhật biến thái. Hóa ra tất cả những chuyện này đều do Tư Tư của tôi làm. Điều này hoàn toàn đảo ngược nhận thức của tôi. Tên tôi là Lý Giai Kỳ. Tôi không phải là một thằng biến thái. Ngược lại, cô gái đó mới là kẻ biến thái thực sự. Bạn gái tôi mất tích 6 tháng trước. Để tìm tung tích của cô ấy,
Tôi đã bỏ việc, đi du lịch đến văn phòng, hợp tác điều tra và tìm manh mối. Trước khi mất tích, bạn gái tôi và Tư Tư là bạn thân. Thời gian bạn gái biến mất, tôi đã từng hỏi Tư Tư về nơi ở của bạn gái. Nhưng mỗi khi tôi hỏi Tư Tư về nơi ở của bạn gái tôi, cô ấy luôn cố tình thay đổi chủ đề, không có khoảng trống, lý do không biết tôi. Đây rõ ràng là biểu hiện của tội lỗi. Điều này khiến tôi càng nghi ngờ sự biến mất của bạn gái chắc chắn có liên quan đến Tư Tư. Vì vậy, tôi đã thuê một ngôi nhà trong khu phố này, luôn theo dõi chuyển động của cô ấy. Cho đến ngày hôm trước, tôi bắt đầu leo núi để tiếp tục tìm kiếm bằng chứng chính xác. Hôm đó khi tôi lẻn vào, có lẽ cô ta nghe thấy gì đó. Vì vậy, đã chuẩn bị trước, chờ tôi rơi vào lưới của cô ta. 2 ngày nay tôi đã phải chịu đủ loại tra tấn của cô ta. Đau khổ gấp đôi từ tâm lý đến thể chất. Đáng lẽ tôi phải đoán ra cô ta là một tên quái vật. Lúc đầu tôi không dám chắc, sợ làm sai người tốt. Không ngờ cô ta còn mặc quần áo của bạn gái tôi để tra tấn tôi. Lý Giai Kỳ cúi đầu vô lực nói. Tôi nghe thấy sợ hãi. Không thể tưởng tượng được Tư Tư của tôi hóa ra là một tên biến thái thích tra tấn người. Tôi nghĩ lại. Không, điều này rõ ràng là không có ý nghĩa. Vậy đồ lót để làm gì? Tôi nói chắc chắn. Đó không phải là đồ lót của cô ấy. Tôi biết rất rõ. Bởi vì đó là những gì tôi gửi cho. Đồ lót tùy chỉnh của bạn gái. Lúc này, hướng cửa chống trộm truyền đến tiếng cửa sai. Thời gian khai quật đã qua lâu rồi. Tư Tư của tôi đã trở lại. Bộ não của tôi chuyển động nhanh, không cho phép tôi nghĩ nhiều. Đóng cửa phòng ngủ lại. Cuối cùng hoảng loạn không chọn đường trốn vào dưới giường. Giây tiếp theo, cửa phòng ngủ mở ra. Tiếng giày cao gót đập xuống đất vang lên. Mỗi bước chân đều giống như dẫm lên trái tim tôi. Tôi thấy chân của Tư Tư từng bước chuyển đến Lý Giai Kỳ. Xin chào. Lý tiên sinh, anh ổn chứ? Có phải đã không còn sức lực để hét lên? Nếu không tôi sẽ hô vài câu cho anh. Tôi đã nói rồi, phòng ngủ của tôi có bảng cách âm, cho dù anh gọi thế nào cũng vô dụng. Giọng nói nhẹ nhàng của Tư Tư khiến tóc tôi dựng đứng. Hóa ra cô ta đã lắp bảng cách âm trong phòng. Không có gì ngạc nhiên khi tôi không thể nghe thấy gì bên ngoài. Tư Tư dừng lại trong phòng ngủ và đi ra ngoài không lâu. Âm thanh của máy hút mùi phát ra từ nhà bếp. Xem ra là đi nấu cơm rồi. Tôi chỉ muốn thở phào nhẹ nhõm, mới phát hiện dưới gầm giường có gì đó không ổn. Khoảnh khắc tôi nhìn sang một bên, tóc tôi nổ tung. Mặc kệ nóng trực tiếp bị sợ hãi đi tiểu ra ngoài. Có một con cá muối thi thể nằm dưới gầm giường như tôi. Đầu cách tôi chỉ có 10 mấy cm. Giống như một đồng tử khủng bố không rõ mắt đang nhìn chằm chằm vào tôi. Ôi chúa ơi, tôi sắp phát điên rồi. Người này cũng là cô đập vỡ sao? Tư Tư rốt của cô ta là loại tồn tại gì? Mỗi giây tiếp theo là một sự giày vò. Tôi nhắm mắt lại và mở ra trong sợ hãi. Trong đầu chỉ có một ý nghĩ trốn thoát. Thoát khỏi gầm giường. Không biết bao lâu rồi, cửa phòng ngủ lại được mở ra. Tôi nhìn thấy bắp chân trắng và ấm áp của Tư Tư đi trước giường. Lại một lần nữa từ từ chuyển đến Lý Giai Kỳ vị trí. Rất nhanh Lý Giai Kỳ đã phát ra tiếng hét thảm thiết. Âm thanh đó đã vượt quá giới hạn của con người. Nghe tôi rùng mình. Tư Tư rốt cuộc tra tấn hắn như thế nào? Tôi chỉ có thể nhìn thấy mặt đất có từng giọt máu rơi xuống. Lý Giai Kỳ bị tra tấn khoảng nửa tiếng đồng hồ. Sau đó tất cả âm thanh đột nhiên dừng lại. Chắc là ngất xỉu vì đau. Từ đầu đến cuối Tư Tư đều không làm ra tiếng động gì. Như thế này, đó là chuyện bình thường đối với cô ấy. Sau khi Tư Tư ra ngoài, tôi vẫn không dám bỏ ra ngoài. Bộ não đã bị hành xáo của cô làm cho sợ hãi đến cực điểm. Một cơn chóng mặt. Thức đến khuya, tôi chạm vào. Tư Tư đã đi ngủ ở phòng ngủ khác rồi. Tôi mới chậm rãi từ dưới gầm giường bước ra, lặng lẽ đi ra ngoài. Khoảnh khắc nhẹ nhàng đóng cửa chống trộm, tôi chạy xuống. Thậm chí không có thang máy khi về đến phòng thuê. Trái tim vẫn đang đập mạnh. Nếu đây chỉ là một cơn ác mộng thì tốt biết bao. Mấy ngày nay thức khuya và suy sụp sau khi sợ hãi. Để tôi ngủ say. Tôi đã mơ cả đêm. Trong mơ, các loại quyến rũ của Tư Tư đều biến thành các loại tranh cãi. Lật đi lật lại khuấy động tôi, bộ não sợ hãi, đánh thức tôi khỏi giấc mơ. Tôi tưởng chuyện này đã qua rồi. Tôi phải thừa nhận tôi không phải là người tốt. Những chuyện không liên quan đến bản thân tốt nhất là đừng chạm vào. Tôi cũng không có sức mạnh để chạm vào. Lý Giai Kỳ có lẽ sẽ bị Phương Phương tra tấn. Và tôi quyết định rời khỏi thành phố này. Đi tìm một người không muốn làm, kết hôn sinh con. Quên Tư Tư đi. Sáng sớm, tôi đến công ty như một xác chết biết đi.
Tê mở máy tính làm quen rồi. Lấy điện thoại ra, mở lại tập tin. Chờ điện thoại. Điện thoại của tôi đâu? Tìm trên người nửa ngày. Vẫn không tìm thấy. Nghĩ lại cẩn thận. Tối qua sau khi từ nhà Tư Tư về, tôi chưa bao giờ dùng điện thoại. Chẳng lẽ không để ý đến ánh mắt nghi ngờ của đồng nghiệp? Tôi chạy về nhà, tìm khắp mọi ngóc ngách. Không hay không? Điện thoại của tôi chẳng lẽ rơi vào trong phòng ngủ của nhà Tư Tư rồi sao? Xong rồi, tôi tự nhủ mình bình tĩnh lại. Hôm qua khi đến nhà Tư Tư, vốn nghĩ là muốn đối phó với Lý Giai Kỳ. Kế hoạch của tôi rất kỹ lưỡng, nghĩ về mọi khả năng. Vì vậy, tôi đã tắt tiếng điện thoại trước. Chắc là điện thoại rơi dưới gầm giường rồi. Vậy, ngay cả khi ai đó gọi hoặc nhắn tin cho tôi, sẽ không phát ra âm thanh. Tư Tư sẽ đi làm vào ngày hôm sau. Tôi chỉ cần tiến lên một lần nữa, lấy lại điện thoại của tôi là được rồi. Làm đi. Mọi chuyện diễn ra tốt đẹp, cùng một sư phụ mở thủ, cùng một lời nói dối. Tôi bước vào nhà Tư Tư lần thứ hai. Bây giờ những bức tường màu hồng, cảm giác cho tôi không còn là ấm áp nữa, ngược lại như vui mừng. Đẩy cửa phòng ngủ, Lý Giai Kỳ vẫn còn treo trên tường. Hắn yếu ớt ngẩng đầu nhìn tôi, cứu tôi đi. Có một mong muốn sống sót trong mắt hắn. Đừng vội, tôi đã an ủi hắn một câu. Nằm xuống tìm điện thoại di động. Điện thoại đã biến mất. Dưới gầm giường tối lắm, cá muối bên trong vẫn còn đó, làm tôi rùng mình. Điện thoại bị cô ta nhặt đi rồi. Lý Giai Kỳ vô lực phun ra một câu. Tôi nhìn hắn, đột nhiên cảm thấy chính mình rất nhanh sẽ biến thành kết cục giống như hắn. Bởi vì điện thoại của tôi hoàn toàn không có cài đặt mật khẩu. Nói cách khác, bây giờ Tư Tư đã biết sự tồn tại của tôi. Thông qua thông tin bên trong sẽ sớm tìm thấy tôi. Nó làm cho lưng tôi lạnh. Lý Giai Kỳ nghiêng đầu. Tôi nhìn theo ý muốn của hắn. Có một camera ở góc mái nhà. Bên trong có một điểm sáng đang nhấp nháy phát ra ánh sáng đỏ. Tôi đi xem có vẻ như lần này thật sự chơi hỏng rồi. Tôi đã cứu Lý Giai Kỳ, giúp hắn ra khỏi khu phố. Hắn khăng khăng không đến bệnh viện, đặt mặt. Sau khi lau bừa bãi vết máu khô trên người một chút, mượn tôi 100 tệ và lên taxi, biến mất khỏi tầm nhìn của tôi. Trước khi rời đi, hắn liên tục nhấn mạnh không cho tôi báo cảnh sát, tuyên bố đây là vấn đề cá nhân của chúng tôi. Tôi nhất định phải tự tay nhận ra nữ ma đầu này, trả thù cho bạn gái. Đột nhiên nhận ra nội tâm của người đàn ông này quá mạnh mẽ. Cũng là một người nghèo. Buổi tối nên đến, cuối cùng không thể trốn được. Điện thoại mới tôi vừa đổi, điện thoại của Tư Tư gọi đến. Giọng cô ấy rất dễ nghe, nội dung khiến tôi rùng mình. Tư Tư hẹn tôi nói chuyện ở quán bar nhạc, nhấn mạnh một câu trước công chúng. Anh không có gan chứ? Thành thật mà nói, tôi không có gan. Trước hay sau khi phát hiện ra bí mật của cô, tôi không dám đối mặt với cô ta. Giờ đây nỗi sợ này, tôi không thể biết đó là tình yêu hay sợ hãi. Nhưng tôi vẫn quyết định đi học với cô ta. Sau khi cô ấy phát hiện ra tôi theo dõi cô ấy mỗi ngày, lại còn mời tôi ra ngoài ăn cơm nói chuyện. Đây là tiệc hồng môn sao? Môi trường nhà hàng rất thanh lịch, người cũng không ít. Điều này khiến tôi yên tâm hơn một chút. Nhưng tôi cũng không mất cảnh giác. Bởi vì nữ thần của tôi hình như là một tên biến thái thích tra tấn người ta. Không ngờ lần đầu tiên được nữ thần mời đi ăn cơm. Trong trường hợp này, đầu ngón tay mảnh mai nhẹ nhàng vuốt ve cạnh cốc. Anh có thích tôi không? Đi thẳng vào chủ đề. Xem ra điện thoại của tôi, những cái nhỏ trong đó đều bị cô phát hiện. Tư Tư lặng lẽ mỉm cười. Những từ được ghi lại trong nhật ký điện thoại di động của anh, tôi thấy hết rồi. Anh nói anh có thể làm bất cứ điều gì cho tôi. Thật ra tôi rất cảm động. Tìm hiểu về anh từ điện thoại của anh. Thực ra tôi cũng có một chút cảm giác tốt với anh. Điều thông minh như vậy nếu đặt ở quá khứ, tôi chắc chắn sẽ nhảy lên vì sung sướng. Nhưng bây giờ khỏa thân như vậy quyến rũ, cũng khiến tôi đoán được mục đích của cô. Hoặc là dụ dỗ tôi rồi để cho niêm phong, hoặc là giết tôi sau khi quyến rũ tôi. Tôi đoán xác suất cao là cái sau. Có lẽ cô ta cũng nghiện giết người. Mặc dù không biết nguyên nhân cụ thể, tôi cố giữ bình tĩnh. Nói ra đây hình như không phải là chủ đề chúng ta nói chuyện hôm nay. Tư Tư gật đầu. Tôi biết anh đã thả người đàn ông đó ra. Có phải anh ấy nói với anh là không muốn đến bệnh viện, bảo anh không được gọi cảnh sát? Anh không cảm thấy lạ? Tôi nghĩ rồi, bây giờ xem ra thật sự có chút bất thường. Tư Tư thở dài, kể cho tôi nghe một phiên bản khác của câu chuyện. Thực ra cái này tên là Lý Giai Kỳ, là kẻ biến thái thực sự. Người điên này, hoàn toàn để tìm kiếm niềm vui. 1 năm trước, hắn đột nhập vào nhà bố mẹ tôi.
làm hại bố mẹ tôi, thủ đoạn cực kỳ tàn nhẫn. Sau khi báo cảnh sát, vụ án này luôn được chọn. Tôi không đợi được nữa, quyết định đích thân tìm manh mối. Sau khi tôi xác định được kẻ giết người dựa trên manh mối, từ từ tìm hiểu sở thích của hắn, thằng biến thái này sẽ loại bỏ những người có xung đột nhỏ với hắn. Ví dụ như người qua đường vô tình dẫm lên một chân hắn, không xin lỗi, hoặc một số cuộc cãi vã nhỏ xảy ra trong cuộc sống bình thường. Một cuộc xung đột nhỏ sẽ khiến hắn có ác cảm, trở thành mục tiêu của hắn. Vì vậy, tôi sử dụng nấm của riêng tôi, dễ dàng dẫn đến sự độc lập của hắn. Tôi muốn tự tay báo thù cho bố mẹ, ngay cả khi có đủ bằng chứng. Tôi cũng không chọn gọi cảnh sát nữa. Tôi muốn dùng cách của hắn trả lại thân của hắn. Vậy, anh có hiểu tại sao tôi lại tra tấn hắn không? Sau khi từ từ nói xong, bình tĩnh nhìn tôi. Đột nhiên tôi nghĩ ra điều gì đó, nghi ngờ nhìn hắn. Cô đã tạo ra nó hoàn hảo, nhưng cả muối dưới giường của cô muốn giải thích thế nào? Từ từ rõ ràng là đúng rồi. Cá muối, không có cá muối dưới giường trong phòng ngủ đó. Có một câu nói về người mẫu trang phục. Có lẽ anh quá lo lắng, nhìn nhầm rồi. Tôi cẩn thận nhớ lại. Lúc đó dưới gầm giường tương đối tối. Chẳng lẽ thật sự là tôi nhìn nhầm rồi? Lúc này tôi rất khó tin ai đúng ai sai. Từ từ nói, nếu anh không tin, chúng ta cùng nhau về nhà xem là biết rồi. Một cú sốc trong tim tôi, lập tức cảnh giác. Sự thất vọng trên mặt từ từ lóe lên. Nếu anh thực sự thích, tôi không muốn biết sự thật nữa. Tôi không xứng đáng với sự tin tưởng của anh sao? Tôi im lặng rất lâu, lần đầu tiên lấy hết dũng khí nhìn Tư Tư. Đi xem nào. Ngay cả khi bị cô lừa dối, tôi sẵn lòng. Mắt Tư Tư đột nhiên ẩm ướt. Trái tim tôi lại sinh ra dục vọng rất muốn bảo vệ cô. Tôi tin rằng đó không phải là giả vờ. Đẩy cửa phòng ngủ của cô ra. Máu trên tường đã được làm sạch. Ngay cả đinh sắt cũng tháo ra, như thể không có gì xảy ra. Tôi hít một hơi thật sâu, chậm rãi ngồi xổm xuống nhìn xuống gầm giường. Nhìn đi nhìn lại, thực sự là một người mẫu. Thì ra thật sự là tôi trách nhầm cô rồi. Tôi vì những lời nói dối của hắn, tự tay thả kẻ sát nhân đã giết bố mẹ cô đi. Đổ lỗi cho tôi vì quá ngu ngốc, không còn quan trọng nữa. Những ngày này, tôi cũng tra tấn hắn đến chết. Cũng coi như là kết thúc hận thù trong lòng tôi. Nhưng cứ như vậy để hắn đi sao? Những ngày này, thực ra tôi đã thêm chất vào vết thương của hắn. Hắn không sống quá 3 ngày, cho nên nói bây giờ tôi nên cố gắng buông bỏ sự thù hận. Sống lại tốt rồi. Vậy kế hoạch tiếp theo của bạn là gì? Cô sẽ rời khỏi thành phố này chứ? Vốn là dự định như vậy, nhưng bây giờ tôi biết có anh, cho nên tôi muốn hỏi anh có muốn đi cùng tôi không? Rời khỏi nơi đúng sai này. Tôi muốn biết nhiều hơn về anh. Muốn biết anh có thực sự thích tôi đến vậy không?